Ông bố chồng thất bại rồi, ông bị xô ra đuổi ra ngoài, không nhà để về, ông đi mệt quá, nên dựa dưới gốc cây lớn nghỉ tạm. Bà mẹ chồng bỗng nói với ông bố chồng, chúng ta có thể đuổi Maria đi, rồi dọn vào ở, như vậy sẽ không phải lang thang nữa. Nghe bà mẹ chồng nói muốn tìm Maria, ông bố chồng vội nói thật, ông nói có chuyện đã giấu bà mẹ chồng bấy lâu, giờ nhất định phải nói cho bà biết. Bà mẹ chồng hỏi có chuyện gì, ông bố chồng nói, trước đây để làm Maria vui, ông còn đặc biệt dẫn cô ta lên thành phố mua nhẫn vàng, ông nghĩ Maria sẽ chịu cưới mình, nhưng Maria không đồng ý, cô ta lại đòi thêm nhà. Cô ta nói chỉ cần đưa nhà cho cô ta thì sẽ đồng ý cưới ông. Ông do dự mãi vẫn không đồng ý, vì sợ bị Maria lừa. Maria thấy không lấy được nhà, liền đề nghị ở ké trong nhà. Cô ta nói nếu cho ở ké thì sẽ đồng ý hẹn hò với ông. Ông nghe cô ta đồng ý hẹn hò thì vui mừng, lại còn viết giấy cho cô ta ở ké 3 năm. Ai ngờ giấy tờ vừa làm xong mấy hôm, sức khỏe ông lại gặp vấn đề, giờ bản thân ông còn không tự lo nổi, làm gì còn thời gian hẹn hò với cô ta. Ông quay lại tìm Maria, muốn xé bỏ giấy tờ, nhưng Maria không đồng ý, còn đuổi ông ra ngoài. Vì vậy giờ dù có tới tìm cô ta cũng sẽ không cho họ vào ở. Ông bố chồng ra nông nỗi hôm nay cũng là do ông tự gây ra. Ông xin bà mẹ chồng tha thứ, nói sau này ông không dám nữa. Ông còn hứa 3 năm sau sẽ đuổi Maria đi, không qua lại với cô ta nữa. Lần này ông bố chồng thật sự biết sai, nhưng cả hai căn nhà đều mất hết. Ông chỉ có thể dẫn bà mẹ chồng và cháu Đích Tôn lang thang ngoài hoang dã. Về chuyện ông bố chồng và Maria, bà mẹ chồng cũng đã nghe qua từ lâu. Việc Maria chiếm nhà của họ, bà mẹ chồng cũng không bất ngờ. Xem ra bà mẹ chồng hiểu rõ ông bố chồng. Hồi trẻ chắc ông còn trăng hoa hơn bây giờ. Nếu không phải vì tuổi già, lại thêm bệnh tật, có khi ông đã cưới Maria về thật rồi. Đi được một lúc, cơ thể ông bố chồng thật sự không chịu nổi nữa. Soja cuối cùng cũng đạt được mục đích. Ông bố chồng và bà mẹ chồng bị cô ta đuổi đi rồi. Căn nhà to như vậy, chỉ còn cô ta và cặp song sinh ở. Hôm nay nhiếp ảnh gia lại tới chỗ Soja trước, thấy cô ta đang dọn dẹp sân. Cô ta lôi cái thùng tôn trong nhà ra, rồi đổ nước vào trong. Cô ta nói với nhiếp ảnh gia, hôm nay tôi sẽ dọn nhà sạch sẽ hoàn toàn và giặt sạch tấm chăn trong phòng khách, là tấm ông già đó từng nằm lên, vì nó toàn mùi của ông già, ngửi thôi đã muốn ói. Ngoài ra, cô ta còn muốn khử trùng toàn bộ bát đũa trong bếp, vì bát đũa hôm qua là do bà mẹ chồng rửa, trên đó cũng toàn mùi của bà ta. Bản chất của Soja quá độc ác, đây mới là con người thật của cô ta. Ông bà vừa mới bị đuổi đi, cô ta đã vội dọn dẹp đồ trong nhà, muốn xóa sạch dấu vết của họ. Cô ta còn gọi thẳng tên, gọi họ là ông già và bà già, mà chẳng hề thấy ngượng miệng, ngược lại còn gọi trơn tru như thói quen. Vừa dọn sân, Soja vừa nói, giờ ông già bà già đều không còn nữa, tôi sẽ gom hết đồ của họ lại, đồ bán được thì đem bán lấy tiền, không bán được thì vứt đi, rồi sang nhà anh trai và chị dâu, đón họ qua ở vài hôm. Đúng lúc Soja đang dọn sân, Soja nhìn thấy mấy con gà con mà bà mẹ chồng vừa mua. Cô ta lại bắt đầu để ý tới bọn gà con. Cô ta lẩm bẩm một mình, chuẩn bị đem gà con đi nướng ăn. Soja đúng là quá độc ác, không biết sau này có bị quả báo không. Nhiếp ảnh gia nhìn không chịu nổi nữa, liền vào bếp lấy ấm rồi múc nước, sau đó rời khỏi đây đi tìm ông bố chồng. Bà mẹ chồng thấy nhiếp ảnh gia mang nước tới, liền vội đưa tay nhận lấy. Ông bố chồng ra lệnh cho bà mẹ chồng đun nước pha trà cho ông. Bà mẹ chồng bảo ông uống tạm nước lạnh đi, giờ đang phải lang thang ngoài trời, lấy đâu ra củi mà đun nước. Ông bố chồng khát khô cả cổ, cầm ấm lên rót nước uống ngay, sau đó mới rót nước cho đứa cháu đích tôn. Uống xong ông lại đề nghị rời khỏi đây, không chịu nổi nữa. Ông bảo nhiếp ảnh gia giúp đưa ông đi tìm vợ cả, ông muốn sống cùng vợ cả. Rồi ông bảo bà mẹ chồng thu dọn chuẩn bị đi, họ sẽ đi tìm vợ cả. Nhiếp ảnh gia nói vợ cả đã mất tích rồi, anh ta cũng không biết cô ấy ở đâu. Ông bố chồng bật khóc, ông nói mình đã chẳng còn gì nữa rồi, ông không muốn lang thang ở đây nữa, ông muốn tới nương nhờ vợ cả, muốn vợ cả kêu mang ông. Bà mẹ chồng bảo ông đừng mơ nữa, vợ cả là bị bọn họ đuổi đi, cô ấy sẽ không kêu mang họ đâu, bảo ông nên nghĩ cách khác đi. Ông bố chồng nói dù nghĩ cách cũng phải ăn no mới nghĩ được. Ông bảo bà mẹ chồng đun nước pha trà cho ông trước, nói xong ông chỉ ra xa, bảo bà mẹ chồng đi nhặt củi. Bà mẹ chồng đi thật. Ông bố chồng lại hỏi nhiếp ảnh gia về chỗ ở của vợ cả. Ông nói giờ chỉ có vợ cả mới có thể kêu mang ông. Ông hy vọng nhiếp ảnh gia nói cho ông biết nơi ở của vợ cả, nhưng nhiếp ảnh gia vẫn không chịu nói. Anh ta bảo ông nghĩ chỗ khác đi, nếu thật sự không còn cách, anh ta có thể thay mặt ông gọi điện cho con trai lớn, nói cho con trai lớn biết chuyện,
là họ bị Xô Gia đuổi ra ngoài. Ông bố chồng nói ông đồng ý rồi, bảo nhiếp ảnh gia gọi giúp ông, bảo con trai lớn mau quay về. Bà mẹ chồng nhặt được ít củi khô, ông bố chồng chỉ đạo bà dựng một cái bếp tạm, rồi còn giục bà nhanh lên, ông khát lắm rồi. Bà mẹ chồng nói, bà đang làm đây, bảo ông đừng thúc nữa, nếu ông thấy chậm thì tự ông cũng ra tay giúp đi. Ông bố chồng nói, ông nhất định không giúp, ông nói ông phải đi giải quyết một chút, rồi quay lại uống trà. Nói xong, ông đứng dậy đi tìm chỗ vệ sinh. Bà mẹ chồng tiếp tục bận rộn xếp đá dựng bếp. Bếp dựng xong, bà mẹ chồng chuẩn bị nhóm lửa, nhưng bà phát hiện không có rơm thì không nhóm được, liền gọi Lê Min Ho giúp, bảo nó đi xa nhặt ít rơm khô. Lê Min Ho mang giày vào, chạy tới bãi đất trống bên cạnh nhặt rơm, nó đưa rơm cho bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng nhóm lửa lên để đun nước. Lê Min Ho đang chơi, thấy dưới đất có một con côn trùng, nó nhặt lên đưa cho bà mẹ chồng xem. Nó nói nó không muốn ở đây toàn là sâu bọ, ban đêm ngủ sẽ chui vào quần áo. Bà mẹ chồng nói, họ chỉ có thể ở đây thôi, nếu Lê Min Ho không muốn ở đây thì đi nói với ông bố chồng để ông nghĩ cách. Lê Min Ho chạy tới tìm ông bố chồng, nói dưới đất có sâu bọ, nó muốn ở nhà lớn, không muốn ở ngoài hoang dã. Ông bố chồng chỉ về phía xa và bảo bà mẹ chồng nhìn. Ông nói, lúc nãy khi đi vệ sinh, ông gặp một người hàng xóm. Hàng xóm hỏi sao ông lại xuất hiện ở đây. Ông đành nói dối là ra ngoài đi chơi. Bà mẹ chồng bảo ông bố chồng mau rời khỏi đây đi, vì nơi này gần làng của họ, ở lâu quá hàng xóm sẽ biết họ bị Xô Gia đuổi ra ngoài. Đến lúc đó còn mặt mũi nào gặp người ta nữa. Ông bố chồng nói ông cũng không muốn ở đây. Lúc nãy thằng nhóc còn nói dưới đất toàn là sâu bọ, ông cũng không muốn ở đây, nhưng họ chẳng còn chỗ nào để đi. Nhiếp ảnh gia cũng không chịu nói địa chỉ của vợ cả, họ không đi đâu được. Ông còn nói giờ họ gặp khó khăn, không thể lúc nào cũng dựa vào ông một mình. Ông muốn bà mẹ chồng cũng phải động não, cùng ông giải quyết vấn đề. Bà mẹ chồng nói với ông, tôi thì có cách gì đâu, tất cả chuyện ra nông nỗi này là do ông gây ra. Nếu không phải ông si tình ngu muội đưa căn nhà cho Maria chiếm, thì họ đâu đến mức như vậy. Ông bố chồng nói chuyện này không thể trách ông. Nếu bà dịu dàng với ông như Maria, thì ông còn bị Maria lừa được sao? Bà mẹ chồng nói với ông, bà nói, đến giờ trong lòng ông vẫn còn nghĩ tới Maria, thế thì ông đi tìm cô ta đi, qua đó ở nhà to với cô ta, đừng tìm tôi nữa. Ông bố chồng thấy bà mẹ chồng tức giận, liền ôm ngực mình, ông nói mình bị tức ngực, bảo bà mẹ chồng mau pha trà cho ông. Ông muốn uống trà rồi nghỉ một chút. Bà mẹ chồng nói, ông không cho tôi nhắc chuyện Maria là vì thấy xấu hổ rồi đúng không? Ông bố chồng nói không phải, mà vì thằng nhóc đang ở đây. Chuyện đó nói sau, bây giờ phải nghĩ xem ở đâu. Bà mẹ chồng nói 2 căn nhà đang yên đang lành đều bị ông làm mất sạch. Tôi thật sự không biết sau này phải làm sao. Ông là đàn ông trong nhà, ông tự quyết đi. Ông bố chồng nói ông cũng chẳng có cách gì, ông chỉ có thể đợi con trai lớn quay về. Nói xong ông lại cúi đầu buồn bã. Xô Gia đúng là nói được làm được. Cô ta đã giặt xong hết chăn trong phòng khách rồi mang ra phơi. Xem ra cô ta không định cho ông bà quay về nữa. Đúng như lời cô ta nói, cô ta muốn rửa sạch mùi của ông bà, đồ của họ, thứ vứt thì vứt, thứ bán được thì đem bán lấy tiền. Rồi dọn dẹp xong, cô ta sẽ đón anh trai và chị dâu qua ở vài ngày, mừng vì đã lấy được căn nhà lớn. Xô Gia đúng là quá xấu xa. Ông bà già như vậy rồi, cô ta nói đuổi là đuổi. Nhà nào có con dâu như Xô Gia thì đừng mong sống yên ổn. Xô Gia phơi xong chăn, lại ra sân ngó mấy con gà con. Cô ta nói, ngày mai sẽ bắt gà trong nhà đem nướng ăn, đỡ phải nuôi chúng nữa. 3 con gà con bà mẹ chồng vừa mua, không biết Xô Gia định mấy ngày thì ăn hết. Nhiếp ảnh gia lại tới chỗ bà mẹ chồng, kể cho bà nghe chuyện của Xô Gia. Bà mẹ chồng nghe xong tức điên. Bà bảo nhiếp ảnh gia quay về nói với Xô Gia, nếu Xô Gia dám ăn gà con của bà, thì bà sẽ không để yên. Đợi khi tìm được chỗ ở, bà sẽ quay về đem gà con đi nuôi. Nhiếp ảnh gia nói chuyện gà con, anh ta sẽ không truyền đạt. Nơi này rất gần nhà Xô Gia, có chuyện gì thì bà tự đi nói. Anh ta nói mình không phải người đưa lời, chỉ ghi lại hành vi của họ mà thôi. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng và nhiếp ảnh gia cùng quay về, vì ông lo Xô Gia hôm nay sẽ ăn sạch gà con trong nhà. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng quay về xem thử. Bà mẹ chồng nói, Xô Gia bây giờ không còn tôn trọng bà nữa, bà lo Xô Gia sẽ ra tay đánh bà. Bà mẹ chồng nói, phải có ông bố chồng đi cùng mới ngăn được Xô Gia. Ông bố chồng nói, chân ông lại đau tái phát, ông không đi nổi nữa rồi, không thể đi cùng bà mẹ chồng về được. Ông bảo bà mẹ chồng khi về, nhớ lấy thuốc của ông mang ra. Bà mẹ chồng nói, bà có thể về lấy thuốc cho ông.
nhưng bà sẽ không nói với Soja chuyện gà con đâu. Bà sợ Soja không những không nghe lời, mà còn nướng gà con ăn ngay trước mặt bà. Bà mẹ chồng hơi sợ Soja. Bà nói Soja quá độc ác. Trước đây, bà còn giúp Soja đuổi vợ cả đi, lại còn nói tốt cho cô ta trước mặt ông bố chồng, mới để cô ta có cơ hội ở lại nhà này. Giờ cô ta ổn định rồi, lại giở thủ đoạn giành được nhà lớn, mà lại không cho họ ở. Bà hỏi lương tâm của Soja để đâu rồi? Soja nói, cô ta đều học theo bà mẹ chồng, vì trước đây bà từng dạy cô ta, đối xử với người khác phải thật độc, không được thương hại ai cả, nếu không sẽ bị bắt nạt. Giờ cô ta chỉ làm theo cách mà bà mẹ chồng đã dạy thôi. Soja kéo bà mẹ chồng ra ngoài. Cô ta nói, tấm thảm này cô ta vừa thay mới, không cho bà mẹ chồng nằm lên, nếu muốn nằm thì ra ngoài sân mà nằm. Bà mẹ chồng ngồi bệt xuống đất, mắng Soja vô lương tâm. Soja chẳng thèm để ý. Cô ta quay sang nói với Lee Min-ho, bảo nó cầm thuốc của ông bố chồng, rồi rời khỏi đây. Soja lại đi vào phòng khách, ném cả giày của bà mẹ chồng ra ngoài. Cô ta nói với bà mẹ chồng, bảo bà mau mang giày vào rồi cút đi. Nếu bà không đi, cô ta sẽ lấy lại thuốc của ông bố chồng, không cho bà mang đi nữa. Bà mẹ chồng bảo nhiếp ảnh ra, quay hết cảnh này, để xem Soja đối xử với bà ra sao. Đợi con trai lớn về, bà sẽ cho nó nhìn rõ, xem nó cưới phải loại con dâu gì. Soja nói con trai lớn gần đây sẽ không về đâu, anh ta đang ở ngoài kiếm tiền cho cô ta còn đang chờ anh ta mua xe hơi cho mình nữa. Bà mẹ chồng biết mình không phải đối thủ của Soja, ở lại chỉ bị ức hiếp, nên gọi Lee Min-ho, bảo nó cầm thuốc của ông bố chồng rồi đi cùng bà. Bà mẹ chồng cuối cùng cũng lấy được thuốc về. Ông bố chồng vẫn đang nằm dưới đất nghỉ, thấy bà mẹ chồng quay lại, ông liền hỏi sao bà đi lâu vậy. Ông nói, bà không biết ông đang đợi uống thuốc sao? Bà mẹ chồng nói, lúc đi lấy thuốc đã bị Soja cản lại, còn bị Soja ra tay đánh. Bà nói với ông bố chồng, bảo ông quay về xử Soja để trả thù cho bà. Ông bố chồng nói không chỉ chân ông đau, mà giờ ngực cũng bắt đầu tức. Giờ ông còn không tự lo nổi, huống chi là giúp bà trả thù. Ông bảo bà mẹ chồng mau rót nước cho ông uống xong còn phải nằm nghỉ tiếp. Bà mẹ chồng đi rót nước, ông bố chồng lại ôm ngực nói, ngực ông tức quá, bảo bà nhanh lên. Bệnh của ông bố chồng đúng là bị Soja chọc tức. Vừa rót nước bà mẹ chồng vừa khuyên ông, nói lần trước bác sĩ đã dặn rồi, bảo ông đừng nổi nóng, chỉ cần không tức giận thì ngực sẽ không tức nữa. Ông bố chồng nói, bị đuổi ra ngoài lang thang thế này, làm sao không giận cho được, ông phải mau khỏe lại, rồi giành lại căn nhà, bắt Soja phải chịu quả báo. Ông bố chồng tìm thuốc trong túi, bà mẹ chồng rót sẵn nước, đưa cho Lee Min-ho để mang cho ông bố chồng. Bà lại bắt đầu đun nước pha trà. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng, mau nấu cơm cho ông đói rồi phải ăn no, mới có sức, nghĩ cách giành lại căn nhà, ông ghét phải lang thang thế này. Bà mẹ chồng pha trà xong, đưa trà cho Lee Min-ho, bảo nó mang cho ông bố chồng uống. Ông bố chồng nói mình vừa uống thuốc, giờ không khát. Ông bảo bà mẹ chồng mau nấu cơm. Bà mẹ chồng nói bà mệt quá, muốn nghỉ chút, nghỉ xong mới nấu. Nếu ông đói thì uống thêm trà đi. Ông bố chồng nói, ông đói chứ không khát. Ông đã nói rồi, ông không uống. Ông bắt Lee Min-ho đưa trà lại cho bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng nói với ông bố chồng, giờ ông đã uống thuốc, cơ thể chắc cũng khá hơn rồi. Ông mau nghĩ cách đưa họ rời khỏi đây đi, ở đây chẳng có gì cả, bà muốn ở nhà lớn. Ông bố chồng nói, ông chẳng có cách gì, nhiếp ảnh gia đã gọi cho con trai lớn rồi, cứ đợi con trai lớn quay về thôi. Bà mẹ chồng nói, bà có cách hay. Bà mẹ chồng bảo ông bố chồng đưa bà về nhà. Hai người cùng ra tay dạy dỗ Soja, rồi giành lại nhà lớn. Ông bố chồng nói, sức khỏe ông chưa hồi phục, giờ quay về cũng không phải đối thủ của Soja. Thôi cứ ngoan ngoãn ở đây đi, đợi mai con trai lớn về rồi cùng nó quay lại, như vậy an toàn hơn. Bà mẹ chồng nói, bà không muốn ở đây. Bà lại đề nghị cùng ông bố chồng đi tìm Maria, hôm nay ngủ ở nhà Maria. Ông bố chồng nói ông từng bị Maria lừa, giờ ông không muốn gặp Maria. Bà mẹ chồng nói ông không đi thì bà đi, hôm nay ông ở đây, bà sẽ dẫn Lee Min-ho tới nhà lớn. Ông bố chồng bắt đầu khuyên bà, không cho bà đi tìm Maria. Ông nói ông đã trở mặt với Maria rồi, bà tới tìm thì chắc chắn sẽ bị đuổi ra thôi. Maria cao to, bà đánh không lại đâu, bà cứ ngoan ngoãn ở đây với ông đi. Ông đảm bảo ngày mai họ sẽ được ở nhà lớn, còn bảo bà mẹ chồng tin ông. Bà mẹ chồng dù không muốn ở đây, nhưng cũng không có cách nào khác, vì bà không đánh lại Soja, cũng không đánh lại Maria, chỉ còn cách ở lại đây với ông bố chồng. Mặt trời sắp lặn rồi.
Bà mẹ chồng bận rộn nấu bữa tối, bánh và rau trong tay bà đều là do nhiếp ảnh gia đưa cho họ. Nếu không có nhiếp ảnh gia giúp, họ đến cả đồ ăn cũng không có. Ông bố chồng nằm dưới đất đã ngủ thiếp đi. Nhìn dáng vẻ ngủ của ông, có vẻ ngủ khá ngon. Một lúc sau, bà mẹ chồng nấu xong bữa tối, liền bảo Lê Min Ho đi gọi ông bố chồng dậy ăn cơm. Lê Min Ho chạy tới chỗ ông bố chồng, kéo ông dậy khỏi mặt đất, nói rằng đã đến giờ ăn cơm rồi. Ông bố chồng ngồi dậy, bảo Lê Min Ho và bà mẹ chồng ăn trước. Ông nói mình vẫn còn buồn ngủ, đợi ông chợp mắt thêm chút rồi sẽ ăn. Ông bố chồng cứ ngồi trên thảm, lim dim nhắm mắt. Bà mẹ chồng đã mắc một sai lầm nghiêm trọng. Từ sáng sớm, bà lỡ làm đổ ấm nước, trong nhà giờ không còn nước nữa. Đúng lúc đó, nhiếp ảnh gia cũng tới. Anh ta mang một ít đồ tiếp tế cho bà mẹ chồng. Dù ông bố chồng và bà mẹ chồng rất xấu xa, không đáng để nhiếp ảnh gia giúp, nhưng anh ta cũng không thể nhìn họ chết đói được. Ông bố chồng cũng tỉnh dậy, ông bước ra khỏi lều. Ông nói với bà mẹ chồng rằng ông muốn rửa mặt, rồi ông chỉ về phía xa, bảo bà mẹ chồng đi lấy nước về cho ông rửa mặt. Ông bố chồng đã lang thang ngoài hoang dã rồi, vậy mà vẫn muốn hưởng sung sướng. Bà mẹ chồng bị ông sai bảo quen rồi, nên bà làm theo, cầm ấm nước lên. Bà còn quay lại hỏi ông bố chồng là chỗ lấy nước ở đâu, rồi dẫn Lê Min Ho đi lấy nước. Hai người đi tới chỗ ruộng lúa, bà mẹ chồng dùng ấm múc nước, ấm nhanh chóng đầy. Bà mẹ chồng lại gọi Lê Min Ho rửa mặt, bảo nó rửa sạch sẽ đi, vì hôm nay con trai lớn sẽ quay về, mặt mũi không được lem luốc. Lê Min Ho nói nó biết rồi, nó rửa đi rửa lại nhiều lần. Bà mẹ chồng ngồi bệt xuống đất, lẩm bẩm than vãn, chỉ mong con trai lớn mau về, bà không muốn ở đây dù chỉ 1 phút. Bà mẹ chồng xách nước về, bà lại than với ông bố chồng, nói chỗ lấy nước quá xa, bà mệt rã rời rồi. Bà dặn ông rửa mặt thì đừng phí nước, vì số nước này phải dùng tới khi con trai lớn về, bà không muốn đi lấy thêm lần nữa. Ông bố chồng nói, ông sẽ không lãng phí đâu, nhưng ông nói ông đói rồi, muốn ăn sáng. Ông bảo bà mẹ chồng đi nhặt củi nấu cơm. Bà mẹ chồng kéo Lê Min Ho đi nhặt củi, nhưng Lê Min Ho không đi, nó nói nó muốn về lều nghỉ, không ai giúp. Bà mẹ chồng đành tự đi nhặt củi. Củi nhóm lên rồi, bà lấy trứng mà nhiếp ảnh gia mang tới, cho vào chảo rán. Được ăn trứng lúc này đã là tốt lắm rồi. Tất cả đều nhờ nhiếp ảnh gia tốt bụng, anh ta đã giúp đỡ họ khi họ gặp khó khăn. Chẳng bao lâu trứng rán đã chín, bà mẹ chồng bưng chảo về lều, rồi lấy thêm bánh ra. Ông bố chồng và bà mẹ chồng đói lả rồi, họ cầm bánh chấm trứng. Cơm đã nấu xong rồi, bà mẹ chồng và ông bố chồng ai lo ăn của người nấy, không ai quan tâm Lê Min Ho có được ăn hay không. Họ cũng chẳng hỏi han gì, chỉ lo ăn phần của mình thôi. Lê Min Ho sốt ruột, nó bảo bà mẹ chồng rằng lấy bánh với trứng cho nó. Bà mẹ chồng thấy ông bố chồng đã kẹp trứng vào bánh rồi, liền bảo ông đưa cho Lê Min Ho. Ông bố chồng nói bánh trong tay ông còn chưa ăn xong, bảo bà mẹ chồng tự lấy cho Lê Min Ho đi. Bà mẹ chồng nói với Lê Min Ho, muốn ăn thì tự làm lấy, không ai đưa sẵn cho nó đâu. Ông bố chồng và bà mẹ chồng chỉ nghĩ cho mình, đến cháu đích tôn cũng mặc kệ. Ăn xong, ông bố chồng bảo nhiếp ảnh gia về nhà xem thử, xem con trai lớn đã về chưa. Nếu con trai lớn về rồi, thì bảo nó mau tới đón họ về nhà. Nhiếp ảnh gia đến chỗ Xô Gia, anh ta thấy Xô Gia đang mang nôi của cặp song sinh ra ngoài. Nhiếp ảnh gia hỏi sao cô lại dọn đồ nữa, cặp song sinh ai chăm sóc, có phải con trai lớn đã về rồi không? Xô Gia nói, con trai lớn đang đi làm xa, tự nhiên sao có thể về được. Nếu nhiếp ảnh gia không có việc gì, thì giúp cô trông cặp song sinh. Nhiếp ảnh gia nói bọn trẻ chưa quấy, đợi chúng quấy thì anh ta mới qua trông. Xô Gia hỏi, có phải ông bố chồng nhờ anh về lấy đồ không? Cô ta nói thẳng, tôi nói cho anh biết, giờ đồ trong nhà đều là của tôi. Xô Gia nói với nhiếp ảnh gia, nếu anh không giúp trông song sinh, thì mau cút đi ngay, ở đây không chào đón anh, sau này cũng không cần tới nữa. Nhiếp ảnh gia nói, cô đuổi ông bố chồng và bà mẹ chồng đi như vậy, cô không thấy áy náy chút nào sao? Trước đây lúc cô khó khăn, bà mẹ chồng cũng đã giúp cô rất nhiều. Xô Gia nói, trước đây là trước đây, bây giờ là bây giờ. Tôi thích cuộc sống yên tĩnh, giờ không có ông bà nữa, tôi không phải hầu hạ họ mỗi ngày, tâm trạng của tôi cũng tốt lên. Giờ tôi có tiền trong tay, muốn ăn gì cũng được, muốn ngủ tới mấy giờ cũng được. Xô Gia đúng là quá ích kỷ. Nhiếp ảnh gia bị Xô Gia đuổi ra ngoài, anh ta quay lại chỗ ông bố chồng, còn mang theo trái cây cho họ. Ông bố chồng thấy anh ta liền hỏi, con trai lớn đã về chưa? Nhiếp ảnh gia nói chưa về, anh ta định ở nhà chờ, nhưng Xô Gia không đồng ý, còn đuổi anh ta ra ngoài. Ông bố chồng nghe vậy, lại ngồi bệt xuống thở dài. Ông nói, không ngờ Xô Gia lại độc ác như thế, đợi ông giành lại được căn nhà,
ông sẽ bắt con trai lớn ly hôn với Soja. Nhà họ không cần loại con dâu như vậy, cô ta đúng là như ác quỷ. Giữ cô ta ở nhà là quyết định sai lầm nhất của ông. Bà mẹ chồng nghe ra ông đang tức giận, liền khuyên ông đừng giận, nếu ông giận, ngược lại tức nữa. Ông bố chồng nói sức khỏe ông kém, đều là bị Soja chọc tức. Không ngờ cô ta mưu mô thâm độc như vậy, cô ta trước cưới Abu, giờ lại cưới con trai lớn. Hai đứa con trai của ông đúng là quá ngu, sao lại thích loại phụ nữ như Soja? Chẳng lẽ không nhìn ra cô ta xấu xa sao? Không nhìn ra bản chất của cô ta sao? Đợi con trai lớn về, ông sẽ ngăn cản nó, không để nó càng lún càng sâu. Ông bố chồng còn nói với bà mẹ chồng, bảo bà cũng phải giúp khuyên con trai lớn, hãy kể hết những chuyện xấu Soja đã làm, để con trai lớn nhìn rõ bộ mặt thật của cô ta, sớm rời xa cô ta. Dù ông bố chồng tức đến nghiến răng, nhưng lúc này, ông chỉ dám ngồi đó than vãn, không dám về nhà đuổi Soja. Ông chỉ có thể chờ con trai lớn về. So với ông bố chồng than vãn, bà mẹ chồng lại bình tĩnh hơn. Bà lấy trái cây nhiếp ảnh ra mang tới, cắt ra cho ông bố chồng ăn. Lê Min Ho chạy ra ruộng lúa chơi, bà mẹ chồng gọi nó về ăn trái cây. Nghe có trái cây, Lê Min Ho chạy một mạch về ngay. Ăn trái cây xong, ông bố chồng lại khát. Ông bảo bà mẹ chồng rằng đi nhặt củi để đun nước pha trà. Bà mẹ chồng nói, củi quanh đây bị nhặt hết rồi, hôm nay họ không tìm được nhà ở, đến củi đun nước cũng chẳng còn. Ông bố chồng nói, ông biết chỗ có củi, lần trước họ tỉa cây nho, cành tỉa bỏ còn vứt ngoài cổng nhà, bảo bà mẹ chồng về nhà lấy. Bà mẹ chồng đành đứng dậy đi về, chẳng bao lâu sau bà đã mang về một bó cành nho đã tỉa. Xem ra nơi ông bố chồng nằm rất gần nhà, thực ra ông ta đâu có định đi lang thang xa. Bà mẹ chồng bận rộn đun nước pha trà cho ông bố chồng. Ông bố chồng sốt ruột, đi vòng vòng quanh đống lửa, mặt trời sắp lặn rồi, mà đến giờ con trai lớn vẫn chưa về. Nếu con trai lớn còn chưa về nhà, thì đêm nay ông bố chồng và bà mẹ chồng lại phải ngủ lều. Ông bố chồng không chờ nổi nữa, liền xin nhiếp ảnh ra điện thoại để gọi cho con trai lớn. Điện thoại được kết nối, ông bố chồng hỏi con trai lớn, hôm nay có về không? Nếu hôm nay không về được, thì sau này đừng về nữa. Ông bố chồng quá sốt ruột, nên trút hết bực tức lên con trai lớn. Con trai lớn nói mình đã tới thị trấn rồi, đang ngồi xe về nhà, nhiều nhất nửa tiếng nữa sẽ tới. Bảo ông bố chồng và bà mẹ chồng đừng lo, anh ta sẽ về nhà trước để xử lý Soja, đợi xử lý xong chuyện, rồi sẽ đến đón ông bố chồng về nhà. Ông bố chồng nói với con trai lớn, ông đã phải lang thang bên ngoài 2 ngày rồi, hôm nay có được về nhà hay không, tất cả đều phụ thuộc vào con trai lớn. Nếu con trai lớn không thuyết phục được Soja, thì ông sẽ không nhận con trai lớn nữa. Con trai lớn bảo ông yên tâm, hôm nay nhất định sẽ đón ông về nhà, và còn bắt Soja xin lỗi ông. Ông bố chồng nói, ông không cần Soja xin lỗi, ông muốn Soja biến mất khỏi mắt mình, từ nay về sau không muốn nhìn thấy cô ta nữa. Con trai lớn nói anh ta biết rồi, bảo ông bố chồng chờ tin tốt. Nhiếp ảnh ra vì sợ bị Soja đuổi đi, nên còn mang theo đồ chơi đưa cho Soja, bảo cô ta chơi với mấy đứa nhỏ. Nhiếp ảnh ra cũng qua chơi cùng bọn trẻ, mặt bọn trẻ toàn bụi bẩn, không biết có phải Soja không rửa mặt cho chúng không. Nếu Soja thật sự lười tới mức không rửa mặt cho con, thì đúng là quá đáng thật. Đúng lúc họ đang chơi với nhau, con trai lớn từ ngoài bước vào. Anh ta thấy Soja nhưng không nổi nóng ngay, mà hỏi sao cô lại đang chơi với bọn trẻ, ông bố chồng và bà mẹ chồng đâu rồi. Soja thấy con trai lớn về thì rất ngạc nhiên, liền hỏi anh ta, chẳng phải đang làm ở nơi khác sao? Sao tự nhiên lại về? Con trai lớn bảo Soja đừng lảng tránh, tiếp tục hỏi ông bố chồng và bà mẹ chồng đâu rồi. Soja nói, ông bố chồng đưa bà mẹ chồng đi dạo phố rồi, họ vừa mới đi. Con trai lớn nghe vậy thì rất tức giận, bảo cô ta đặt đồ xuống, rồi đi vào phòng khách. Xem tới đây là hết rồi, hẹn các bạn vào phần sau.